Hello, xin chào các bạn. Trong video ngày hôm nay thì cô và các bạn chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại từ vựng của chủ đề animals và cụ thể hơn đó là farm animals, các động vật, các con động vật ở trên nông trại. Ok, trước tiên thì chúng ta sẽ có này animals, A-N-I-M-A-L-S, animals. Ở đây là các loài động vật nói chung, được chưa nào? The first word we have chicken. C-H-I-C-K-E-N, chicken, con gà, đúng không nào? The next word we have bird. Bird, B-I-R-D, bird. Cat, C-A-T, cat. Dog, D-O-G, dog. Sheep, S-H-E-E-P, sheep. Horse, H-O-R-S-E, horse. Cow, C-O-W, cow. A duck, D-U-C-K, duck. Okay, here we have bird, chicken, cow, duck, horse, and sheep. Okay, ở đây cấu trúc của chúng ta sẽ có là what do you see on the farm? Bạn nhìn thấy gì ở trên nông trại vậy? Okay, chúng ta sẽ trả lời on the farm. I see cộng với số lượng hoặc là tên các con vật mà chúng ta nhìn thấy. Ví dụ, ở đây on the farm, I see 2 birds. On the farm, I see 3 ducks. On the farm, I see a horse. On the farm, I see 4 sheep. Right? Ok, bây giờ thì cô đã cùng với các bạn chúng ta ôn tập lại bài học ngày hôm nay. Các bạn sẽ cùng nhau ôn bài, chúng ta sẽ làm bài tập. Hẹn gặp lại các bạn trong bài tiếp theo nhé. Goodbye everyone.